Cầu Móng, Sài Gòn. Qua bên kia là quận 4.
lưu dấu kỷ niệm cùng với bến Bạch Đằng này, nơi đây là nơi nhảy cầu của mình lúc còn trai trẻ, còn nhỏ đó. Không có ở chùa tắm sông mà mặc quần tắm sông, nhưng mà nhảy xuống thì trôi mất cái quần. Gia Việt Nam, bây giờ là ngân hàng nhà nước Việt Nam. Một cái trúc cổ rất lâu vẫn giữ nguyên. Nó chỉ có giá trị lịch sử thôi. Tôi đã dẫn các bạn đi tham quan cầu móng, nơi từng tắm sông của tôi. Giờ mình xuống công viên ngồi nhảy chút, đi qua cột cờ Thủy Nữ, quay tiếp cho các bạn xem một buổi sáng đẹp trời của Sài Gòn. Là cấu trúc dưới chân cầu.
Mũi Ngữ là bến cảng Nhà Rồng, cảng Sài Gòn. Hôm nay trời không được đẹp. Một tòa nhà đang được lắp kính. Nói tối ở đây chiếu đèn LED rất là đẹp. Ở đây biểu tượng của Sài Gòn đầy đủ. Hầu như các địa điểm ngoài đây đều có bảo vệ họ trông giữ. Đây về dưới đế cột cờ.
đêm khuya là né thành phố cách nhau một con sông Sài Gòn. Khu đô thị Thủ Thiêm.